Lại một mùa thu nữa đã trôi qua, khi từng cánh hoa anh đào khoe sắc hồng dưới bầu trời se lạnh, thì cũng là lúc báo hiệu một mùa tựu trường nữa lại sắp đến. Bước thật chậm những bước đầu tiên trước ngưỡng cửa cao trung, trong lòng Satsuki không tránh khỏi cảm giác đầy hồi hộp. Cô tự hỏi liệu mình có tìm thấy thứ gì đó để đam mê không, hay khoảng thời gian học cấp 3 sẽ trôi vô vị như bao lần trước đó. Ngày đầu nhập học, Satsuki đã rất ấn tượng với một đàn chị liên tục bấm chiếc máy ảnh trên tay. Một cơn gió mạnh bất chợt thổi qua tưởng chừng sẽ xé tan đi một khung hình đẹp, nhưng cuối cùng nó chỉ làm tô điểm thêm cho khả năng bắt khoảnh khắc thiên tài của chị ấy. Cú bấm máy nhanh như gió đã thu hút nhỏ đàn em phải tròn xe mắt với lòng thành đầy ngưỡng mộ. Thế là sáng hôm sau Satsuki viết đơn xin gia nhập vào câu lạc bộ nhiếp ảnh. Những bức ảnh đầu tay không nhất thiết phải được chụp từ những thiết bị xịn sò, mà ngay từ chính chiếc điện thoại cũng có thể tạo ra một bức hình hoàn hảo. Kể từ hôm đó ngày nào Satsuki cũng chăm chỉ chụp hình, đối tượng chủ yếu của cô là những lần chị Maki lên đồ đi săn khoảnh khắc. Nhưng do kỹ năng còn kém, Satsuki chụp chẳng khác nào người yêu tôi, chụp người sống nhìn y như người chết trông không khác gì là con ma cả. Thời gian thấm thoát thôi đưa, chẳng mấy chốc đã đến ngày Maki phải nói lời chào với mái trường thân thuộc. Ngày đàn chị ra trường cũng đánh dấu thời điểm đàn em thêm một bước tiến. Satsuki giờ đây đã trở thành quán quân của cuộc thi nhiếp ảnh gia di động. Vượt qua giải bạc dáng người chiều thu mà Maki nắm giữ, như là minh chứng cho quá trình mà em nó trưởng thành. Satsuki khiêm tốn tất cả là nhờ công ơn chị đã dạy bảo, nhưng Maki lại cho rằng đó là thành quả sau biết bao nhiêu nỗ lực từ chính em. Bây giờ chị đi rồi, câu lạc bộ này sẽ giao cho em quản lý, có tuyển thêm người mới thì nhớ là đừng có chụp lén người ta nha. Nhìn bóng lưng người ấy dần xa khuất, nước mắt trong lòng cứ ướt đẫm không thôi. Kể từ ngày đó Satsuki như bị rơi vào trạng thái chán đời. Sau khi chị Maki và những người khác tốt nghiệp thì căn phòng này chỉ còn lại nhỏ và cô bạn Kiriyama. Có lẽ Satsuki đã hoàn thành nhiệm vụ cả đời là chụp lén chị Maki, nên giờ đây cô ấy không còn chút động lực nào để chụp ảnh nữa. Suốt ngày nhỏ cứ chui gầm bàn như con mèo tránh nóng, Kiriyama nhớ lại cái thời ba người chụp ảnh nối đuôi thật hoài niệm biết bao nhiêu. Nhìn Satsuki gục ngã trông thật đáng yêu, nhưng Kiriyama không thể để cho nhỏ chết dần chết mòn như vậy được. Từ trong tận đáy lòng Kiriyama thừa nhận mình đã yêu cô ấy. Cô chăm chỉ học hành ngày đêm chỉ vì muốn cùng trường với nhỏ bạn. Cô tham gia câu lạc bộ dù chẳng biết chụp ảnh là cái vẹo gì. Thậm chí Kiriyama còn mơ về cái ngày cả hai cùng ngắm cảnh trong buổi xế chiều. Họ sẽ mãi thân thiết cho đến già và ngay cả khi hóa thành các bụi. Vì lẽ đó Kiriyama nhất định phải kéo cô ấy ra khỏi vũng lầy tuyệt vọng. Kiriyama thông báo nếu câu lạc bộ chỉ có 2 thành viên như thế này thì sớm muộn gì cũng bị nhà trường giải tán. Khi đó chắc hẳn chị Maki sẽ thất vọng lắm. Bao tâm huyết cùng mọi người cố gắng gây dựng từ trước đến giờ, cuối cùng lại tiêu tan hết vì sự lười biếng của nhỏ đàn em. Quả nhiên những lời đe dọa đó đã có tác dụng. Satsuki quằn quại trong đau đớn một chút trước khi lên lại dây cót tinh thần. Nhỏ định dùng tiền thưởng để đặt mua mấy loại máy ảnh kỹ thuật số, nhưng chờ cho đến 2 tuần sau vẫn chưa thấy mống nào đến giao hàng. Thế là cả hai quyết định đến trực tiếp cái kho của người ta hỏi chuyện. Vì cửa không khóa nên Kiriyama cứ thế bước vào mà chẳng ngại ngần suy nghĩ. Một lát sau có một bà chị dáng người yểu xìu như zombie ra tiếp chuyện hai đứa. Bà giới thiệu mình là Haruno, chủ của cửa hàng. Chị ấy cũng là chủ sở hữu của chiếc máy ảnh mà Satsuki đã thắng trong buổi đấu giá. Khi biết hết sự tình, Haruno vội dập đầu xin lỗi nhỏ em. Mấy hôm nay chị bị cảm cúm lại còn bị deadline dí sấp mặt nên quên bén mất mình chưa gửi chiếc máy ảnh cho em. Sẵn tiện có 2 đứa nhỏ ghé qua, bà của Haruno cũng mời 2 đứa một bữa ra trò. Đúng lúc có chiếc máy ảnh mới nên cả bọn cũng đem ra dùng thử. Góc 360 độ từ thiết bị mới cho ra tấm ảnh có thể nhìn thấy xung quanh được. Hai mắm này lần đầu tiếp cận với công nghệ lỏ thì không khỏi bất ngờ như gái quê lần đầu được lên phố. Vì cửa hàng có một con mèo béo nên bọn nhóc trong xóm thường hay ghé qua chơi. Nó còn được gọi là Taiso vì ở đây nó chính là ông trùm. Còn có một số tin đồn khác nói nó là con mèo ma thuật đến từ thời đại hàng trăm năm trước. Ai chạm vào hoàng thượng nhà ta cũng được, nhưng riêng Kiriyama đụng vào là ăn tát như chơi. IQ của con mèo béo cũng không phải dạng vừa. Có người nhìn thấy nó ở trường, hôm khác thì lại bắt gặp nó ở công viên. Có ngày rảnh rỗi nó còn đến sân ga đi tắm nhờ suối nước nóng. Kiriyama nảy ra sáng kiến buộc máy ảnh lên thân con mèo. Mấy đứa nhỏ nghe qua thì cũng hứng thú lắm. Vấn đề cần giải quyết là nên buộc máy ảnh vào vị trí nào cho thích hợp. Buộc vào bụng hướng lên trên thì vướng cái đầu, quay cam ngược lại hướng xuống dưới thì khuất chiếc đuôi, còn buộc thẳng vào đuôi thì con mèo này chắc chắn sẽ đập nát cái máy ảnh. Giải pháp tốt nhất là cho nó đeo lên đầu giống như đeo mũ bảo hiểm. Hoàn thành xong là cả bọn đã có một cameraman hoàn toàn miễn phí. Có điều mỗi lần đi chơi thì phải đợi mất đến 1 tuần sau ông tướng này mới chịu đi về. Rong ruổi cả buổi trời cùng Haruno làm Satsuki nhớ đến bà chị Maki. Nhìn nét mặt đúng là có hơi giống thật, nhưng cái tính ngây ngô bất cần đời đó thì lại không giống tẹo nào. Tầm 10 ngày sau, mèo béo trở về với tình trạng mình đầy thương tích, còn chiếc máy ảnh mới tinh của Kiriyama cũng chảy chụa tan nát hết cả rồi. Khi xem lại đoạn video, mọi người được chứng kiến một cuộc chiến tranh giành địa bàn đẫm máu. Đừng trông mặt mà bắt hình dong, mèo béo tuy cục mịch nhưng ra đường chưa từng biết ngán ai bao giờ.
Ngày nào đôi bạn cũng đến chơi nhà Haruno như một thói quen, cho đến hôm nay cuối cùng chị ấy cũng chịu mở lời nhờ hai người làm mẫu ảnh. Trước đó Haruno được tòa soạn giao cho nhiệm vụ vẽ 4 khung tranh, nhân vật chính là nữ sinh cao trung với khung cảnh cuộc sống đời thường. Nội dung đại loại là chơi thể thao hoặc thành lập nhóm nhạc, nếu có thêm vài cảnh ăn uống nữa thì lại càng tuyệt vời hơn. Thị hiếu của người xem đang chuyển dần sang ẩm thực vùng miền, mấy phân đoạn mukbang thứ gì đó siêu to khổng lồ chắc chắn sẽ dễ lên đề xuất. Lúc nào cũng thấy bà thui thủi một mình khiến Kiriyama nghĩ Haruno là một con nít tự kỷ, có ai ngờ được người như thế lại là một họa sĩ tài năng. Haruno tự thừa nhận mình là một người sống khép kín, cứ hễ hoàn thành xong một dự án là bà sẽ tu tâm ở ẩn, mãi ru rú suốt trong nhà, thành ra vẽ lâu rồi mà chưa thể thành họa sĩ nổi tiếng. Trong trí tưởng tượng của Satsuki, họa sĩ manga phải là những người mắt cận đụt chỉ làm việc trong căn phòng chật kín, dậy sớm thức khuya mắt thâm như gấu trúc, có hôm bị deadline dí ná thở thì xác định khỏi ngủ. Còn họa sĩ trong mắt Kiriyama không khác gì hình tượng thám tử Sherlock Holmes, đầu đội mũ beret kính dùng loại gọng tròn, miệng phì phò thêm điếu thuốc lào của Việt Nam nữa là hết nấc. Haruno không thuộc vào dạng nào trong hai loại trên vì cô là một họa sĩ sống chậm. Haruno gợi ý cho Satsuki hãy dùng chiếc Vita chụp một bức toàn cảnh chân trời thành phố về đêm. Nghe nói tại tòa thị chính có một đài quan sát mà mình có thể ngắm nhìn cảnh đêm từ nơi đó. Kế bên chỗ đó còn có một bảo tàng khoa học nằm cạnh núi Atago. Thế là sáng hôm sau cả ba chị em cùng nhau tiến vào vùng ngoại ô săn ảnh. Giao xe cho Haruno lái đúng là một tội ác, bà chị này thậm chí còn không phân biệt được chân ga và chân phanh. Đã thế bà còn là bạn thân của Zoro vì không biết xem Google Maps, cứ đi vào con hẻm nhỏ là y như rằng cô ấy sẽ đâm đầu vào ngõ cụt. Sau bao nhiêu trắc trở thì cuối cùng cả bọn cũng đến được bảo tàng khoa học, nhìn khung cảnh quen thuộc mà Kiriyama vẫn nhớ như in, đã từ lâu lắm rồi cô mới lại đến thăm nơi này. Lần sau cùng có lẽ là được nhà trường tổ chức từ hồi tiểu học, tranh thủ lúc trời còn sáng Haruno nhắc hai đứa đừng vội vàng mà cứ từ từ tận hưởng. Haruno gợi ý cho Satsuki dùng camera quay time lapse cảnh chiều tàn đêm lên, em có thể dễ dàng thực hiện nó ngay trên điện thoại mà không cần dùng máy ảnh. Về cơ bản nó chỉ là tổng hợp nhiều khung hình từ một góc nhìn cố định, rồi sau đó mới ghép những tấm hình đó lại thành một video hoàn chỉnh theo dạng tua nhanh. Haruno hướng dẫn nhỏ em set up góc máy và đặt thời gian giữa các lần chụp là 15 giây. Sau tận 2 tiếng chờ đợi, Satsuki đã có được nguyên liệu thô ghi lại khoảnh khắc bầu trời chuyển dần từ hoàng hôn sang đêm tối. Bước cuối cùng là dùng app chỉnh sửa ảnh ghép chúng lại với nhau, kết quả nhận lại cả bọn đã tạo ra một chiếc video về cảnh thành phố trước màn đêm thơ mộng. Khung cảnh sinh động trước mắt khiến Satsuki hào hứng như lần đầu chụp lén chị Maki, cô muốn chụp thêm nhiều tấm nữa nhưng lại bị con mèo béo phá đám giữa chừng. Hình ảnh qua ống kính thu được trông ảo diệu hơn hẳn khi so với mắt thường, bầu trời sáng lấp lánh, đèn phố lung linh vô cùng, lại còn được thấy rõ núi Phú Sĩ từ xa. Đi chơi thì vui thật đấy nhưng nghĩ đến cảnh phải ngồi trong xe bà chị là thấy ngán ngẫm rồi, sau cùng hai đứa vẫn còn toàn mạng trở về thật là một kỳ tích. May mắn nhờ có tụi nhỏ mà bản phác thảo của Haruno cũng được thông qua, mọi thứ cứ thế dần vào guồng quay như là khởi đầu cho một hành trình mới. Ngồi thẫn thờ nhìn lên trời cao, Kiriyama muốn tạo ra một chiếc drone thật hoàn hảo. Satsuki nhận xét chiếc drone Kiriyama tự làm không giống cái nào mà cô từng thấy, vì nó là hàng xịn nên bồ chưa từng thấy cũng phải. Kiriyama đang ảo tưởng mình có thể tạo ra một chiếc drone chở người, cô sẽ dùng nó bay lên tầng mây và chụp nên những bức hình đẹp nhất. Hy vọng này vừa bị dập tắt thì một ý tưởng khác lại được sinh ra, cô sẽ làm con diều và gắn camera lên đó, vừa ít tốn kém lại có thể chụp được từ nhiều góc độ. Có điều con diều của Kiriyama không chịu nghe lời, nó xoay vòng vòng như trong chóng rồi cứ thế cắm đầu hạ thổ. Sẵn tiện gặp hai đứa thầy giáo thông báo câu lạc bộ nhiếp ảnh sẽ bị giải tán vào cuối tháng này. Từ khi các anh chị năm 3 tốt nghiệp thì câu lạc bộ chỉ còn lại 2 xác, tất nhiên một câu lạc bộ thì không thể tồn tại chỉ với 2 thành viên được. Satsuki bắt đầu nhớ đến Maki, ngôi nhà mà chị ấy dày công xây dựng rồi giao lại cho cô, tất cả sắp kết thúc thật rồi. Kiriyama cố động viên nhỏ bạn đừng bỏ cuộc, thầy giáo cũng cho biết thêm, hai em có thể hoạt động dưới dạng câu lạc bộ không chính thức như một hội nhóm. Nói chung thì vẫn còn cứu được, thầy cho phép hai đứa mượn tạm lớp học còn trống cho những buổi sinh hoạt, còn căn phòng của câu lạc bộ nhiếp ảnh hiện tại phải được dọn dẹp trước tháng sau. Tất nhiên tiền quỹ hoạt động câu lạc bộ sẽ được thu hồi. Satsuki để ý thấy trên bàn có đơn xin giải tán của câu lạc bộ điện ảnh. Bên đó cũng chỉ có 2 thành viên giống như bên này, thầy đã gợi ý cho họ mô hình hoạt động theo nhóm nhưng hai người kia đã nhất quyết từ bỏ. Một trong những cựu thành viên câu lạc bộ điện ảnh đã trở thành đạo diễn nổi tiếng, nhưng bây giờ chẳng còn ai mặn mà tham gia thì khó mà phát triển được. Hai cô gái của chúng ta có quen biết với trưởng nhóm bên đó, Sakurako là một nữ sinh khiêm tốn học cùng khóa với bọn này. Nghe nói cô ấy đã gia nhập câu lạc bộ điện ảnh từ khi học năm nhất, cho tới hồi năm ngoái nhỏ vẫn học cùng lớp với Satsuki. Satsuki thường hay nói chuyện với cô ấy, nói đâu xa khi nhỏ chính là người ngồi sau lưng mình. Nhưng rồi khi thời gian trôi khoảng cách giữa hai bên cũng dần lớn, đến khi nhận ra thì họ đã trở nên xa lạ từ lúc nào không hay. Vấn đề trước mắt câu lạc bộ cần 4 thành viên để hoạt động tiếp,
Mấy em năm nhất chắc đã có nơi ăn trốn ở hết rồi, giờ chỉ còn phương án đặt hy vọng vào hai người ở câu lạc bộ điện ảnh. Điện ảnh hay nhiếp ảnh cái nào mà chẳng dùng camera, Kiriyama lạc quan vô đối, ai ngờ bên kia cũng đồng ý ngay tức thì. Mọi thứ bỗng nhiên lại đơn giản đến lạ kỳ, là do bên kia cũng khổ lắm, mấy anh chị năm ba đã ra trường hết cả trong khi mấy đứa nhỏ không ai chịu xin vào. Đang đường cùng cô đơn mà gặp hai người ngỏ lời thì khác gì sắp chết đuối với được cọc. Trong hội còn có một thành viên khác nhưng nhỏ kia mới đến sinh hoạt được có 2 lần, nhìn đống đồ bị bỏ lại của những thành viên cũ, Satsuki cảm giác như lòng mình vừa nhói lên một chút. Lấy hết dũng khí cô lớn giọng cầu xin Sakurako đừng từ bỏ câu lạc bộ điện ảnh, chúng ta sẽ sáp nhập và hy vọng có thêm thành viên mới trong tương lai. Satsuki nhấn giọng trông cảm xúc quá mà nhìn qua bà kia chỉ toàn thấy cảm lạnh. Sakurako đúng kiểu người thờ ơ luôn xuôi theo chiều gió, ai muốn làm gì cũng được, tôi là một chiêu gơn. Hai đứa kia dắt Sakurako ra ngoài thả diều flycam, nhưng con diều của Kiriyama cứ bay vòng vòng chẳng lên cao được. Đến lượt Sakurako làm thử nhỏ tạo ra một con diều đạt độ ổn định đến khó tin. Kiriyama nhìn mà chỉ biết ước, về căn bản thì mắm này không biết thả diều sao cho nó không bị xoay vòng. Qua lời giới thiệu của Sakurako, ba đứa di chuyển đến công viên Maizuru để chuẩn bị cho một góc quay toàn cảnh. Phương pháp gắn cam vào diều để chụp ảnh từ trên cao được gọi tắt là KAP, hay đầy đủ là Kiterio Photography, nhiếp ảnh trên không bằng diều. Quả thật Sakurako rất giỏi trong khoảng làm chủ bầu trời, nhìn cô ấy điều khiển con diều trông dễ y như ăn kẹo vậy. Thậm chí muốn lách qua khe cửa hẹp chỉ cần nhẹ nhàng dùng một động tác lắc tay, nó đơn giản như trò chơi được tập đi tập lại hàng ngày mà không tốn quá nhiều công sức. Sau cùng thành quả thu được là một chiếc video không khác gì được quay từ flycam là mấy, có điều hình ảnh sẽ hơi rung lên khi bị gió thổi mạnh. Trông cũng đẹp đó, nhưng giá như góc cam nghiêng xuống xíu nữa thì lại càng hoàn hảo hơn. Nhìn hai cô bạn kia thể hiện đam mê nghệ thuật trước mắt, Sakurako bỗng nhớ về đoạn ký ức năm xưa. Vài ngày sau ông thầy thu hồi lệnh giải thể do họ đã có đủ thành viên, thật ra mọi chuyện là do Sakurako làm tất. Cô đã chuyển tư cách thành viên của Tajima sang câu lạc bộ nhiếp ảnh, nên bây giờ nhóm của họ mới có đủ 4 người. Haruno hiện đang đau đầu vì bí ý tưởng cho manga sắp tới, đúng lúc này mấy đứa nhỏ hét ầm lên vì có quái vật xuất hiện trong cửa hàng. Kẻ lạ mặt ôm chặt con mèo béo trong tay, khiến Haruno sợ hãi cầu xin người đó hãy tha mạng cho con mèo. Haruno vẽ truyện tranh nhiều quá bị não cá vàng đến bạn mình cũng không nhận ra, hôm nay Komada đến đây là vì muốn rủ cô ấy vi vu đi phượt. Không gì cản được cơn gió khi ta ngồi trên xe, đang tận hưởng không khí trong lành thì đột nhiên tắt đường nóng như đổ lửa. Komada tách ra đi đường khác tạm đến một chỗ dừng chân, Haruno cho biết ở gần đây có một nhà máy rượu sake cao cấp. Tuy là chỗ chuyên sản xuất rượu nhưng bên trong cũng có bán cà phê, ở đây còn có bán kẹo làm từ mạch nha cực kỳ thượng hạng. Hai cô bạn đá nhẹ 2 ly kem gạo koji, ngồi tâm sự về chuyện cũ, họ thừa nhận không nhận ra nhau sau bao năm gặp lại. Komada từ một con nhỏ ngố tàu được nâng cấp lên giao diện chiến đét, còn Haruno tóc đã dài hơn với làn da trắng ngần, liệu có dùng kem trộn không dậy má? Tất cả là do phương pháp tự kỷ không đi ra khỏi nhà, hoàn toàn khác hẳn với Komada, người luôn sẵn sàng đi hàng trăm cây số. Với tâm hồn phượt thủ thì có xa cách mấy cũng gần, Komada hiện tại đã trở thành một moto vlogger, đó cũng chính là nguyên nhân cho chuyến đi lần này. Một vlog dài mang tên Tôi đã đi 2.000 cây số để về thăm bạn học, cô sẽ ghi lại khoảnh khắc trên những đoạn đường cùng người bạn phía sau xe. Haruno lúc nhỏ nghe bà kể cũng có tuổi thơ dữ dội, bà đã bỏ nhà ra đi vì bố mẹ không ủng hộ con đường họa sĩ truyện tranh. Thân gái một mình lặn lội đến nhà bà ở tỉnh, với mong ước cháy bỏng một ngày nào đó mình sẽ trở thành họa sĩ nổi tiếng. Kể từ đó đã 4 năm trôi qua, ban đầu bà chỉ định cho ở ké vài hôm, nhưng cô ấy đã xác định ăn bám chẳng chịu về. Trở lại đường đua dưới góc máy của hai cô bạn, Komada phóng với tốc độ 90 cây chuối trên bàn thờ xuyên qua từng cánh đồng tuyệt đẹp. Cô đưa tay ra dấu chào với những phượt thủ khác, Haruno bắt chước làm theo nhưng người ta chẳng nói lại câu nào. Khi hoàng hôn dần buông xuống, Komada mới chợt nhận ra xe đã gần hết xăng, lượng xăng ít ỏi còn lại đi được khoảng 8 cây, trong khi trạm xăng gần nhất cách khoảng 24 cây số. Haruno gợi ý với Komada cách đổ đèo không cần vặn ga, chúng ta sẽ bóp côn để xe tự trôi xuống dốc như khi đi xe đạp. Cách này rất hiệu quả khi cả hai lướt đến nhà ăn trước khi trời tối. Với thước phim được ghi lại hôm nay, họ chắc chắn sẽ tạo ra một chiếc video với nhiều khoảnh khắc thú vị. Trước kia Komada vốn không có niềm đam mê đây đó, cô hàng ngày đi làm ở cơ quan rồi về, cuộc sống cứ thế tiếp diễn khiến cô mãi quẩn quanh trong vòng quay chán ngắt. Cho đến một ngày Komada thấy được người ta chia sẻ hành trình đi phượt trên YouTube, từ đó một cảm giác thôi thúc chưa từng tồn tại đột nhiên lại cháy bỏng. Xem qua màn hình là một chuyện, tự mình cảm nhận trên từng chuyến đi mang lại cảm giác không gì có thể so sánh. Vậy là câu lạc bộ nhiếp ảnh đã thoát khỏi bờ vực tan rã bằng cách nhận thêm 2 thành viên mới. Satsuki lòng đầy phấn khởi muốn bắt đầu tạo nên những tác phẩm đầu tiên. Cô ghé qua nhà chị Haruno thì thấy hai đứa kia đang kéo co bằng con mèo. Nghe nói Satsuki từng chụp ảnh trời đêm ở bảo tàng nên Sakurako muốn xem thử. Satsuki mong muốn có cơ hội được chụp ảnh từ góc độ trên cao như núi Phú Sĩ,
Kiriyama nghe thế thì gợi ý cho nhỏ bạn tận hưởng bằng công nghệ thực tế ảo thông qua Google Maps. Sakurako có sở thích tìm hiểu về phế tích bỏ hoang, vì nhỏ khá hứng thú với những di tích cổ. Có câu chuyện kể rằng một người phụ nữ muốn khám phá tòa nhà bí ẩn chỉ vì tò mò, kết quả là người đó đã dẫm phải mảnh sàn mục nát và ra đi mãi mãi. Một tòa nhà bị bỏ hoang đa số là nơi bị ma ám, hai đứa kia nghe Sakurako kể chuyện rùng rợn quá nên xin phép từ chối chuyến đi lần này. Một số công trình lớn trong vùng nội ô có lẽ sáng sủa hơn để chụp hình, ví dụ như đập nước Kurobi ở Tateyama hay kênh xả nước ngầm trong thành phố sẽ là nơi lý tưởng. Tuy toàn bộ địa điểm này đều có thể nhìn qua kính VR, nhưng Satsuki muốn được tự tay chụp nên nhiều bức ảnh đẹp. Đối với Kiriyama, địa điểm chụp ảnh là thứ không quan trọng, miễn nơi nào có Satsuki xuất hiện thì nơi đó chắc hẳn là nơi tuyệt đẹp nhất. Nói đến góc quay hành động, tuần trước Haruno có đăng một video motovlog lên mạng xã hội, thước phim đi phượt cùng cô bạn đã lên tab thịnh hành với hàng ngàn lượt xem. Nhắc mới nhớ từ sáng đến giờ không thấy chị Haruno, bà cho biết cô ấy đang đi học làm quái xế. Mấy đứa nhỏ rất ủng hộ việc chị ấy rèn lại kỹ năng lái xe, lần nào bà đèo cũng phóng nhanh như ma đuổi khiến cả bọn sợ phát khiếp. Mọi người khá bất ngờ khi Haruno lười nhác bỗng nhiên có động lực đến lạ thường, bà đoán rằng chắc từ chuyến đi phượt nó đã bắt đầu thay đổi. Cuối tuần này chị hỏi ba đứa có rảnh không, Haruno dự định sẽ thực hiện một chuyến hành hương trong suốt cả ngày dài. Bà vừa nhận được cuộc gọi từ nhà xuất bản, manga Cắm trại ở Yamanashi sẽ được chuyển thể thành anime vào mùa xuân tới, thành gia cấp trên yêu cầu cô ấy viết bài khảo sát về những địa điểm xuất hiện trong manga. Haruno đứng trước hồ Motosu không ngừng cảm thán, núi Phú Sĩ từ xa hiện lên thật đẹp, nơi mà nhân vật chính sẽ gặp các cô gái và bắt đầu cắm trại cùng nhau. Nhìn ba đứa kia với vẻ mặt hơi chán đời vì bọn nó đã quá quen với khung cảnh nơi này, ở đây có mỗi Haruno là người lạc hậu lần đầu được ngắm núi Phú Sĩ. Cạnh bên khu ngắm cảnh còn có một nhà nghỉ trung tâm, bên trong bán đầy những món đồ lưu niệm, đặc biệt phải kể đến cuốn truyện Yuru-Kam cùng tác giả. Chủ cửa hàng bảo rằng nhóm họ có thể tham quan khu cắm trại, nhìn khung cảnh mùa hè sôi động hiện lên trước mắt, trông chẳng khác gì những bức ảnh được vẽ trong manga. Đáng tiếc rằng giây phút thư giãn đó bị cắt ngang bởi tiếng gọi từ bà chị. Satsuki cảm giác như bọn mình đang đi chơi hơi nhanh so với dự kiến. Haruno giải thích với nhỏ em chúng ta còn phải đi qua rất nhiều nơi trong vòng 2 ngày, nếu bây giờ không nhanh chóng khởi hành thì sẽ không bao giờ đi hết từng địa điểm. Kết thúc buổi hành hương trước khi anime hoàn thành đúng là một thử thách gian nan, Haruno đang sục sôi ý tưởng viết một cuốn truyện kể lại toàn bộ cuộc hành trình. Điểm dừng chân tiếp theo của cả nhóm là cao nguyên Asagiri, tại đây nổi bật với cánh đồng rộng bát ngát hơn những gì Satsuki nghĩ. Nghe nói người dân thường tổ chức các sự kiện ngoài trời, họ tạm nán lại một chút trước khi cả bọn phải tiếp tục cuộc hành trình phía trước. Lần này các cô gái sẽ đi ngược đường hướng về ngôi nhà của một nữ chính, bạn thân của cô ấy thường hay đi xe đạp đến hồ Motosu. Tuy đã đến đúng địa chỉ nhưng cảnh tượng trước mắt thật sự hơi khác với tưởng tượng. Ai mà ngờ được nhà của nữ chính lại giống ngôi nhà ma thế này, Satsuki có hơi thất vọng khi những địa điểm khác hoàn toàn giống trong manga. Nhưng cũng đúng thôi, nếu nhìn ở góc độ khác, ngoài đời chẳng ai muốn người lạ soi mói vào nơi mình sinh sống cả. Kỹ năng lái xe của Haruno đã tiến bộ đúng là một cú sốc, bà đã cố hết sức vì chuyến đi này không còn đâm vào nhiều thứ khi đi xe tập, nhưng riêng tư thế ngồi thì vẫn cần phải cải thiện thêm. Ở gần cầu Nambu hình như là nhà của một nữ chính khác, cô nàng Melet đây có sở thích cắm trại thường đi xe đạp đến hồ Motosu. Mặt nước trong xanh rừng cây bát ngát cộng thêm một buổi trà chiều đúng là tuyệt phẩm, nhưng đến mấy đoạn đường có ổ voi ổ chó thì cứ sốc này muốn buồn nôn. Đến tận hoàng hôn khi xem lại lịch trình, Haruno xác nhận họ không thể đi hết trong vòng 2 ngày. Cô ấy đã chuẩn bị cho trường hợp này bằng vài lon bò húc, nốc xong một hơi bà chị hứa sẽ không ngủ để đèo mấy đứa đi hết đêm nay. Nếu theo danh sách thì điểm đến kế tiếp là đường hầm Iasajin u ám, tiếng hét thất thanh của bộ đôi ki sát càng làm chuyến đi thêm phần đáng sợ. Chỗ này trước kia có một đường leo núi với quả view cao chót vót, từ đó ta có thể lái xe để đến tỉnh Nagano, nhưng giờ thì không đi được nữa do nó đã được làm lại thành khu bảo tồn. Nghe đồn có nhiều người chứng kiến những thứ bất thường trong đường hầm phía sau thanh chắn, câu chuyện kể về lời nguyền của một loài vật phá hoại có tên Nokotan. Mèo béo nhìn về cánh rừng xa xăm như nhận ra điều gì đó, cả bọn bỗng nhiên cảm thấy sợ hãi rồi chạy vội vào trong xe. Đêm tối thật lạnh lẽo, Satsuki nhờ Haruno tắt hộ cái điều hòa, nhưng nhìn lại cái điều hòa này giờ còn chưa bật thì tắt làm sao được. Vậy cảm giác lạnh sống lưng đó từ đâu mà đến? Lúc trước liệu con mèo béo đã nhìn thấy gì trong cánh rừng? Thôi thì chuồn lẹ khỏi nơi này còn hơn đợi ma đến bắt. Cả nhóm quay lại cửa hàng tiện lợi trước đó mà vẫn thấy lạnh cả người, mỗi đứa quyết định đá qua một bát mì yakisoba xem như vừa uống thuốc bài trừ tà ma. Vì đang là đêm khuya nên những địa điểm có thể dừng chân không còn nhiều nữa, Haruno đi vào đường cao tốc theo sự gợi ý từ Satsuki. Nghe nói ở hồ Suwa có khu vực ngắm cảnh với view tuyệt đẹp nhìn ra thành phố, ánh đèn điện lấp lánh ngoài kia thật thích hợp để chụp một bức toàn cảnh. Lượn lờ cả ngày dài rồi tự thưởng bằng cách đắm mình trong bồn tắm thì đúng là tuyệt không gì bằng. Khi tinh thần sảng khoái trở lại, Haruno dặn mấy nhỏ em nhớ nhắc mình khi phải rời cao tốc,
Nhưng nhìn quanh đứa thì ngồi ngủ gục, còn đứa khác thì đã ngủ say như chết từ lúc nào. Vì trời đang là ban đêm nên đường xá cũng thông thoáng dễ chạy, nhưng tụi nhỏ ngủ quên không nhắc bà chị, thành ra cả đám đã lạc đến tận lâu đài Matsumoto. Sáng nay ngoài Sakurako vẫn phải ngủ ngồi ra thì ba người kia vẫn còn tỉnh táo, sẵn bụng từ tối qua chưa ăn gì nên cả nhóm đá nhẹ qua một bát katsudon tẩm sốt. Satsuki bật chế độ ăn không kiểm soát, cứ hốc lấy hốc để, đến khi nhận ra mình đã ăn quá nhiều thì cái bụng đã sưng múp lên hết rồi. Điểm kết thúc cuộc hành trình của cả nhóm nằm ở dãy Takabochi, lên cao hơn nữa trên ngọn núi Hachibuse còn có một đài quan sát đang chờ mọi người đến khám phá. Dù trời cao gió lùa cuồn cuộn, bầu trời chuyển sắc tối, cũng không thể cản bước dòng máu thám hiểm đang chảy trong những con người kia. Trên đỉnh đài quan sát Hachibuse, dù cầu thang đã hỏng nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Satsuki nhìn về phía đường chân trời nơi có vầng hào quang đang chờ đợi. Nhìn ánh hoàng hôn vàng đượm kia, cô tự hỏi liệu chúng ta có thể thấy bao lần trong đời. Satsuki muốn nán lại lâu hơn một chút để tận hưởng thêm khoảnh khắc đẹp đẽ ấy. Komada trách nhỏ bạn đã đến Yamanashi chơi nhưng lại không uống rượu, thật là một tội ác lớn khi nơi đó được mệnh danh là thiên đường của rượu vang. Tất cả là do có nhiều loại quá nên Haruno không biết bắt đầu từ đâu. Komada nghe thế thì đã viết cho cô ấy một danh sách. Vậy là cả bọn sẽ đến Katsunuma để tìm tư liệu cho manga sắp tới. Haruno cho biết ở đó còn có vài quán rượu mà ta có thể uống thoải mái chỉ với 2.000 yên. Vấn đề là ba cô nhóc kia chưa đủ tuổi, nhưng đừng lo vì họ còn có nhiều loại đồ uống khác dành cho người không uống được. Trước khi đến quán rượu, Komada thì thầm vào tai Haruno hãy đến chỗ bí mật trước. Đang ngồi trên ô tô mà bà thím này vẫn đội mũ full face trông có vẻ rất đáng ngờ. Sau đó Haruno ghé qua phòng trưng bày ly rượu Kura. Cách bố trí ly rượu xếp chồng kiểu này nhìn cũng hay ho phết, mang danh tiệm bán ly bé bé nhưng trông có khác gì viện bảo tàng đâu. Ngoài ra họ còn bán một số món đồ lưu niệm và đồ chơi cho mèo. Với cái view đẹp thế này mà úp lên phở bò thì tha hồ câu tương tác. Haruno run rẩy trước cửa tiệm vì sợ túi tiền không cho phép, nhưng đa số ly uống rượu đều có giá rất phải chăng. Thậm chí mấy cái ly chuyên dùng cho rượu vang đỏ vẫn có thể với tới được, chỉ cần lưu ý đừng có động tới mấy bộ theo kiểu hoàng gia thì nhất định không sợ cháy túi. Satsuki thắc mắc tại sao một số loại có chân đế nhưng một số loại khác lại nhẵn thính như quả táo. Thật ra phần chân đế có tác dụng ngăn nhiệt truyền từ tay đến rượu, ngoài ra nó được thiết kế khá dài để người uống nhìn được rượu bên trong mà không bị tay che. Sakurako hiểu đơn giản cái ly không chân là phiên bản bình thường, còn loại có chân là phiên bản Pro Max giống như hãng điện thoại nào đó. Phía trên bức tường là một bộ sưu tập các nhãn hiệu rượu từ xa xưa, không những thế họ còn trưng bày các dụng cụ khoan nút bẩn theo kiểu cổ điển. Kiriyama đề nghị bà chị bao một chầu cà phê trong lúc nghỉ giải lao, với thời tiết nóng chảy mỡ thế này thì đi vào hầm rượu chắc chắn là một ý tưởng đúng đắn nhất. Có vẻ hầm rượu được xây dựng từ một đường hầm xe lửa cũ, bên trong rộng lớn là ngôi nhà mấy chai rượu đang yên giấc chỉ chờ có người đến nếm thử. Komada ước gì mình có thể ngủ ở đây luôn thì tốt biết mấy. Haruno nhắc nhở nhỏ em hãy khẽ thôi đừng đánh thức mấy chai kia. Về phần khám phá các mục liên quan đã xong xuôi hết, bây giờ mới là lúc cả nhóm bước vào một quán rượu thực sự. Haruno hỏi qua cái giá cho việc uống thử, chị chủ cửa hàng xác nhận cứ đóng 2.000 yên thì mấy em tha hồ mà uống. Những chai rượu được đặt trên thùng là các loại mọi người có thể thử. Haruno nổ hết đom đóm mắt nốc hết chỗ này thì sướng tận mấy ngày cho coi. Tự mình có nhiều trải nghiệm cũng đem lại tư liệu có ích cho vẽ manga. Komada hứa rằng sẽ mua hết mấy chai rượu mà Haruno đã đề xuất. Cô nàng mắt kính bắt đầu từ rượu vang trắng và rượu vang đỏ. Nốc xong một ngụm Haruno cảm thấy nó mang hậu vị giống bánh mì, nhâm nhi thật kỹ thì cũng thấy sảng khoái hơn đôi chút. Sau 15 lần uống tâm hồn Haruno đã được đi chơi trên thiên đàng, hết biết bả thấy gì mà ăn nói xà lơ luôn. Ba đứa em thấy thế thì xin phép ghé qua suối nước nóng trước. Ngâm mình dưới dòng nước ấm và tận hưởng view triệu đô tuyệt đẹp. Ba cô nàng không khỏi suýt xoa nhưng có điều thiết bị an toàn ở đây trông hơi vướng. Satsuki ước gì người ta tháo cái lan can vứt mẹ đi cho rồi, nhớ lại chị Haruno mấy nhỏ không biết cảm giác say rượu là như thế nào nữa. Nhìn cũng thú vị ra gì phết, chờ cho đến khi đủ tuổi 20, cả bọn hứa nhất định sẽ quay lại đây nhậu một bữa cho lủng xuồng. Không cần chờ đến tương lai, ba nhỏ kia vì ngâm mình quá lâu nên đã bị say hơi nước. Phía bên đối diện Haruno và chị chủ quán cũng say khướt từ tối qua, đến khi về nhà Haruno vẫn đang bất động chưa thể tự đi lại được. Komada chưa vội về mà cô ghé qua siêu thị Yamanashi, nơi này thật không hổ danh là thiên đường của các loại rượu. Mẫu mã nào cũng có, mấy chai siêu hiếm ít khi bán ở thành phố khác mà chỉ như hàng tồn kho ở thị trấn này. Ngày hè hôm ấy trời nóng như đổ lửa, ba cô gái của chúng ta đá nhẹ qua quán của Haruno làm cây kem cho đỡ oi bức. Chắc lại có thêm kỷ lục ngày nóng nhất trong hôm nay rồi, năm nào người ta cũng nói như vậy, giá như có một cái điều hòa khổng lồ giữa lòng chảo Kofu này thì tốt biết mấy. Haruno vì không chịu được nhiệt lượng lớn nên suốt ngày cứ ru rú trong phòng. Thấy mấy nhỏ em ra chơi nên cô mới chạy ra chào hỏi, vừa bước ra khỏi cửa bà chị đã bị tan chảy ngay lập tức bởi nhiệt độ cao. Thân thể yếu ớt kia không thể sống tách biệt với cái điều hòa, vì thế Haruno muốn tụi nhỏ giúp mình tham dự cuộc thi chụp ảnh ở Yamanashi.
Với cái giá 8.000 yên cho một slot đăng ký, Haruno đã hứa sẽ bao trọn gói nếu ba đứa chịu đồng ý tham gia. Chị sẽ lo cho mấy em tất tần tật bao gồm chi phí đi lại và chi phí ăn uống, hay muốn mua ti tỉ thứ gì khác cũng được chị trả cho. Nhiều bữa ăn miễn phí tại nhà hàng kết hợp với việc được chụp ảnh thỏa thích, vừa mới nghe qua thôi thì đã thấy phấn khích hết cả người. Haruno sắp có dự án mới nên hơi bận, nói vậy thôi chứ thật ra do trời nóng nực khiến bà lười ra ngoài phơi nắng. Sáng hôm đó thời tiết như đổ lửa mà người ta vẫn xếp hàng dài chờ đăng ký cuộc thi, anh nhân viên hướng dẫn cho cả nhóm làm nhiệm vụ chụp ảnh xung quanh nhà hàng. Mọi người sẽ tự tìm địa điểm ở bản đồ kia, đến 6 giờ chiều hôm nay tất cả sẽ tập hợp tại đây để thông báo về kết quả. Kiriyama tìm được điểm checkpoint đầu tiên là ở nhà hàng Hamburg, ông bác đem ra cái bánh siêu to khổng lồ khiến mấy đứa phải sửng sốt lắc đầu. Trong bản hướng dẫn có ghi rõ, mấy nhà hàng nổi tiếng xung quanh đây đều là vì kích cỡ của món ăn, các nhóm tham gia sẽ phải chụp ảnh từng khu vực xung quanh nhà hàng. Nhóm đầu tiên chụp hết các điểm checkpoint và chén sạch đồ ăn sẽ giành chiến thắng, những người từng thi ăn chuyên nghiệp sẽ nhận thêm một luật lệ, mỗi người trong nhóm buộc phải ăn thêm một phần gấp đôi người bình thường. Lúc này Kiriyama mới chợt nhớ ra bộ đôi họ gặp là dân chuyên mukbang nổi tiếng. Mấy cô nàng hôm nay đi thi mà không coi ngày đã đụng phải thứ dữ, cứ cái đà này thì khỏi thi cũng biết họ không hề có cửa. Bộ đôi kia bắt đầu bật chế độ tàn sát đồ ăn, Kiriyama dùng mưu hèn kế bẩn lén bỏ phần bánh qua bàn hai người họ, chơi dơ cỡ đó cơ mà méo hiểu sao vẫn qua được vòng này. Rõ ràng Satsuki và Kiriyama chưa hề ăn một tí gì cả, có lẽ nào là do Sakurako đã hốc sạch cái bánh đó, làm sao cơ thể nhỏ bé kia lại có thể chứa một lượng lớn đồ ăn đến như vậy. Điểm checkpoint thứ hai được đặt tại công viên Midai, cả nhóm được chị chủ quán đãi một bát mì còn khủng hơn vòng trước. Sakurako bắt đầu hút sợi mì như một cái máy, đúng thật là ở vòng thứ nhất chính cô đã gánh cả nhóm họ qua màn. Sakurako bình thường nhỏ bé chưa bao giờ tạo ra cảm giác đáng tin cậy như hiện tại, sức ăn khủng khiếp của cô đến nhóm mukbang chuyên nghiệp cũng phải nể vài phần. Kết thúc vòng thứ hai, Sakurako được update thêm cái body mũm mĩm, khởi động vòng thứ ba hai người kia ngay lập tức bắt đầu hốc đĩa cơm rang với tốc độ bàn thờ. Sakurako cũng chẳng kém cạnh, cô đã hốc tới mức đầu xịt khói rồi gục luôn xuống bàn, lần này đến lượt Satsuki ra trận. Nhỏ đánh chén phần còn lại của hai đứa bạn và kết quả nhóm nữ sinh cộng thêm một con heo. Sướng nhất mỗi Kiriyama không cần ăn nhiều mà chỉ toàn ngồi cổ vũ, nhỏ tự tin tuyên bố nhóm của chúng ta ít nhất cũng phải đạt hạng nhì. Đến đầu giờ chiều ban tổ chức tuyên bố người thắng cuộc là Nadeshiko, gia đình cô ấy đã end game ngay từ 3 giờ trước. Đối mặt với Hốc Vương mà nhóm họ về nhì đã là giỏi lắm rồi, có điều cả ba phải ăn kiêng dài dài vì đứa nào cũng lên cân vài ký. Sau một đêm cày cuốc vất vả, Haruno đã hoàn thành toàn bộ các bản thiết kế. Cô tự thưởng cho bản thân bằng một chai rượu cô sư và vài miếng thịt khô, nhưng nào ngờ toàn bộ chỗ thịt đó đã bị bà mang làm món mì xào. Nhỏ Komada không biết từ đâu xuất hiện, nó gạ Haruno đi tới Iyatsugatake để thưởng thức món thịt lợn chứ danh. Nhìn miếng thịt khô trôi vào mồm nhỏ bạn như thế, Haruno không còn cách nào ngoài rủ mấy đứa em đi phượt. Bộ đôi ki sát thì vui sướng khỏi bàn, không cần biết địa điểm dừng chân, chỉ cần giúp bọn nó thoát khỏi cái lò nung nóng bức này thì đi đến đâu cũng được. Komada chạy xe phân khối lớn chưa được nửa đường đã bị đuối sức, họ đành ghé qua một trạm nghỉ ven đường thuộc địa phận Iyatsugatake. Ở đây có nhiều chỗ giao nhau nên chẳng biết đi lối nào, xung quanh hai bên đường là hai dãy nhà nghỉ mát. Cả nhóm dừng lại tại một cửa hàng thịt lợn, trong lúc chờ hai bà chị mua đồ Sakurako thắc mắc, từ phần bắp đùi trở xuống tại sao người ta gọi đó là thịt lợn thay vì thịt chân. Satsuki đến chịu với con mắm này không biết trong đầu nó nghĩ cái gì đây nữa. Sakurako gợi ý cho bà chị ngó qua những gì còn sót lại ở ga tàu Kyosato, trước kia nơi này từng là khu đô thị sầm uất nhộn nhịp. Nhưng sau khi bong bóng kinh tế sụp đổ, giờ chỉ còn lác đác vài cửa hàng mở cửa kinh doanh. Không khí ồn ào dần được thay thế bằng sự yên tĩnh, thật là một nơi lý tưởng dành cho con mèo béo đến tránh nóng. Không thể tin được khi nó có thể mò đường đến tận đây, mèo béo được đặt cho hàng tá cái tên bởi những người sống xung quanh khu vực này. Sau đó Haruno lại ghé qua nhà hàng để mua một đống thịt lợn phi lê, đã mất công đi từ Iyatsugatake đến tận đây nên cô muốn mua thật nhiều cho dễ bề so sánh. Không còn là chị Haruno nữa mà thành chị heo luôn rồi, trong mắt Kiriyama bà chị chẳng khác gì miếng thịt lợn. Nhà nghỉ trượt tuyết vào thời gian trái mùa sẽ trở thành quán cà phê ngắm cảnh, chỉ với 2.500 yên cho một slot trên vòng đu quay thì cả nhóm đã được thưởng thức hương vị tuyệt đẹp của mùa hè. Nơi đây đúng chuẩn hoàn hảo cho mấy thím thích chụp hình sống ảo, có điều đôi khi đông người quá lại làm không khí trở nên hơi ngộp. Ngay cả muốn mua cà phê còn phải xếp thành một hàng dài, vì chờ quá lâu nên cả nhóm từ bỏ đành đi lên đài ngắm cảnh. Với khung cảnh hữu tình trước mắt, Haruno cho phép chúng ta tự thỏa mãn với bản thân. Satsuki chụp vội vài phô hình trước khi cả bọn đi xuống phía dưới lượn vài vòng xích đu. Nhóm Haruno mãi mê tận hưởng mà quên mất con mèo béo lạc đâu mất tiêu rồi. May thay hoàng thượng nhà ta có quan hệ rộng nên chắc cũng không sợ bị bắt sang cam. Bữa trưa của Haruno là một phần cà ri kẹp xúc xích 3 chỉ cỡ lớn. Cô nhìn sang mấy đứa em thì thấy bọn nó gọi đúng nửa suất ăn cho cả ba người.
Tụi nhỏ ăn kiêng vì cuộc thi lần trước để rồi bụng đứa nào cũng kêu lên vì đói, ở đây người ta còn bán cả thịt lợn đóng gói mang về. Komada lại tiếp tục gạ nhỏ bạn mua tiếp dù cho cô ấy đã mua rất nhiều trước đó. Kiriyama cố ý hỏi chị heo mua được bao nhiêu Haruno rồi. Cô ấy tính nhẩm lại hóa đơn thì mới nhận ra mình đã tiêu hết 25.000 yên trong một buổi sáng. Mấy em đừng lo, chị sắp có tiền nhuận bút. Nghe thế Komada lại gạ gẫm hay ta làm vài lon bia kèm mấy con khô mực trước khi về. Sau hôm đi chơi xa, Satsuki đã có rất nhiều tấm ảnh đẹp để đăng lên Google Maps, thật tiện dụng khi chiếc Vita có thể tự động chụp toàn cảnh chỉ với nhấn nút bấm một lần. Nhắc mới nhớ chiếc máy quay hành động mà câu lạc bộ nhiếp ảnh chưa kịp dùng đến, bây giờ nó đã trở thành chiếc cam theo dõi quá trình làm việc của Haruno. Tất cả là do bà Komada bày trò đòi ghi hình đến tận 1 tháng, thế mà Kiriyama cũng cho mượn để rồi khiến nó phải dính chặt trên bức tường. Từ hôm đó đến nay chắc đã tầm 10 ngày, Satsuki khẳng định chiếc cam không bị bỏ quên mà nó đang bị ngược đãi. Công nhận hàng xịn có khác quay ra hình ảnh nét căng, Haruno nhìn mình trong phim chỉ biết xấu hổ, tự chứng kiến những khoảnh khắc đời thường của bản thân cứ thấy ngại ngại thế nào. Sau một hồi bị bọn nhỏ phá đám, Satsuki để ý có ai đó trong góc phòng, tóc đen dài mặc váy rách rưới, đừng nói đó là một con ma. Nghĩ lại thì mấy hôm nay Haruno luôn thấy cơ thể mệt mỏi bất thường, Kiriyama không ngờ bọn mình có thể dễ dàng quay được con ma như vậy. Nếu vẩy muối trừ tà lung tung sẽ khiến linh hồn càng thêm giận dữ, thế nên Haruno đành gọi điện đến một đàn chị cầu xin sự trợ giúp. Kurokuma tiên sinh là tác giả của bộ phim Khải Huyền Địa Ngục đang được chiếu rạp, hai đứa kia méo hiểu sao một người nổi tiếng như vậy lại làm bạn với bà chị Haruno. Cô ấy lớn lên ở ngôi đền nên cũng biết xương thuật trừ tà, sẵn dịp ngày mai đi công tác bà hứa sẽ ghé qua nhà Haruno xem thử. Hôm sau Kurokuma xuất hiện cùng một chiếc xe sang xịn mịn, cô ấy khoác lên bộ váy gothic Lolita đen tuyền trông chẳng khác gì một công chúa ngự trị trên lâu đài ma ám. Nếu muốn biết vì sao Haruno có thể kết bạn với bà này thì cũng đơn giản thôi, Kurokuma là một kẻ cùng mèo thái quá, chỉ cần được vuốt ve chùm tóc của Haruno thì cô cảm thấy sung sướng không chịu được. Khi Kurokuma đến căn phòng kiểm tra con ma thì đột nhiên nó phát ra thứ mùi khiến cô muốn nôn ói, xuất hiện dưới máy quay mặc kimono đỏ rách rưới, chắc có lẽ con ma này tầm khoảng từ 13 đến 14 tuổi. Cô ấy thấy được con ma đang đứng trên đầu Haruno, trước tiên phải dọn dẹp phòng cái đã, nếu căn phòng bừa bộn sẽ dễ dàng là nơi cho các linh hồn trú ngụ. Kurokuma chỉ đạo vứt cái kotatsu này đi, rồi sau đó chắp tay niệm phép nói chuyện với linh hồn. Sakurako thắc mắc con ma theo bà chị từ đâu tới, Haruno không nhớ mình đã đi đến nơi nào dị thường cả. Từ phía tây xa xôi tôi đến từ một đường hầm trên núi, Kurokuma xác nhận lời con ma nói như vậy, đích thị tối hôm đó con mèo béo đã thấy động tĩnh ở gần đường hầm. Có vẻ như Haruno nhìn hơi giống một chú chim cô ấy nuôi khi còn sống, vì cảm thấy quen thuộc nên cô mới đi theo về ngôi nhà này. Đây không hẳn là một linh hồn xấu xa, nhưng việc để nó ám trong căn phòng cũng không phải chuyện gì tốt đẹp. Tốt nhất chúng ta hãy đưa cô đến nơi cô thuộc về, nếu còn giữ lại đây Haruno sẽ dần chán ăn và mất đi động lực. Doanh số truyện tranh mà giảm thì xác định tháng này ăn mì gói thay cơm, không còn cách nào khác. Haruno lên đường tiến về đường hầm Iasajin u ám. Kurokuma nhắc nhở Haruno, từ đây cho đến khi chiếc xe vào hầm hãy cầu mong cho linh hồn ấy được yên nghỉ, chắc bạn ở vùng núi một mình cô đơn lắm, mình hứa sẽ đến thăm bạn thường xuyên. Bé ma chợt hiện lên lần cuối rồi tan biến vào hư vô, nhưng tất cả chỉ là cú lừa thôi, con ma lại hiện lên bám theo Haruno về nhà. Có lẽ cô ấy dính lấy Haruno mỗi khi cô đi qua đường hầm, bây giờ chỉ còn nước bắt xe buýt đi đường vòng, rồi bắt tàu hỏa đi thêm 6 tiếng nữa để về tỉnh Kofu. Maruishi Dosojin là những tượng đá hình cầu có nguồn gốc không xác định, người ta nói rằng có hàng trăm bức tượng như thế rải rác khắp tỉnh Yamanashi. Chúng thường xuất hiện giữa những ngôi nhà, bên lề đường, thậm chí là ở đền thờ hay công viên. Theo giả thuyết chúng là những vật thể không đồng nhất về mặt kích thước và có chung nguồn gốc với những viên đá hình cầu ở Costa Rica. Một giả thuyết khác cho rằng nó được dùng làm điểm checkpoint cho lãnh chúa Takeda. Đang kể chuyện bon mồm thì Haruno bảo ngừng lại được rồi bớt chém gió đi em gái. Hiện nay trên phở bò đang rầm rộ cuộc thi truy tìm viên đá Dosojin tròn nhất, người tham gia sẽ dùng ứng dụng của ban tổ chức để quét độ tròn. Người nào chiến thắng sẽ giành phần thưởng là một chuyến đi đến Costa Rica 5 ngày 6 đêm. Có lẽ vì ở đây quá lâu nên những viên đá đã lướt qua tầm mắt của mấy gái, Sakurako lại tiếp tục chém gió, những viên đá này bảo vệ thành phố bằng cách xua đuổi tà ma. Nhỏ nói nếu thu thập đủ 100 viên đá hình cầu điều ước sẽ thành sự thật, nhưng để khai thác cái đống đó coi bộ không khả thi chút nào. Haruno đã tìm kiếm thông tin trên mạng nhưng chẳng có gì nhắc đến vị trí của chúng, mấy đứa nhỏ bắt đầu nhớ lại, hình như chúng ta đã nhìn thấy nó xung quanh thị trấn này. Nhỏ Sakurako lại ăn nói xà lơ, cái trụ đá ven đường mà nó nói là viên đá hình tròn thì cũng chịu. Hay là cả nhóm dạo loanh quanh tìm xem có cái nào không, hong được đâu bé ơi, chị heo nhà mình sợ ra ngoài đường nóng chảy mỡ. Haruno lười biếng chỉ muốn ngồi trong xe rồi quét vật thể thôi, đúng là mấy đứa lười thường hay nghĩ ra mấy ý tưởng rất khác người. Kế hoạch ngồi lướt Google Maps nghe chừng có tính khả thi cao hơn, vừa thấy được hình ảnh từ khắp nơi trên thế giới,
lại còn được ngồi phòng điều hòa mát lạnh. Khởi động chiến dịch tìm đá bộ đôi xa sát liên tục tìm được những hình ảnh cần thiết, có mỗi Kiriyama này giờ tìm toàn thấy cái gì đâu, nó tức điên nói cái này là viên đá hình cầu thì cũng cạn lời. Nằm chán trường không biết làm gì, Kiriyama xin chị heo quả dưa chọc con mèo béo, nó cầm củ dưa leo dí vào đít làm con mèo nổi giận tát một phát vêu mồm. Cú tán mạnh đến nỗi làm Kiriyama hồi tưởng về cái ngày đi ăn ở nhà hàng Bonchi, quả nhiên cả bọn từng đi ngang qua một tượng đá Dosojin tròn xe hoàn hảo. Nhớ lại quá khứ ám ảnh đó mà cái bụng của hai đứa kia vẫn còn thấy căng căng, cả nhóm đi ra đền Yamahara quét thử thì đạt 85% độ tròn. Sau đó họ tiếp tục di chuyển sang các vùng lân cận để truy tìm viên đá, nhưng chúng có rất nhiều chủng loại khiến quá trình xác định gặp không ít khó khăn. Càng nghĩ càng thấy kỳ lạ khi chúng được đặt một cách ngẫu nhiên, ba cô bạn tự hỏi liệu có quy tắc nào khi người ta tạo ra cái này. Những viên đá đặt dọc đường khá tiện vì không cần đi ra khỏi xe, dù cho nó mang lại cảm giác như chúng ta đang ăn gian một chút. Ở bảo tàng Fufuki, ba cô gái tìm được viên Dosojin có độ tròn lên đến tận 95%, nhưng nhìn lại thì đã thấy chị heo sắp bị nướng chín cả người. Sau khi cung cấp nước hồi sinh cho bà chị, mọi người tiếp tục tiến về đỉnh núi Atago. Tuy phải quốc bộ có hơi vất nhưng nó lại làm chuyến đi thêm phần ý nghĩa. Haruno liên tục bị mấy con muỗi chích cho sưng người, vượt đường núi gian nan thử thách để rồi cũng nhận được viên đá đạt kết quả 98%. Đúng là ánh sáng luôn tồn tại ở cuối đường hầm, bỏ công dầm mưa đội nắng cuối cùng cũng nhận lại thành quả. Đột nhiên ứng dụng thông báo đây không phải là đá Dosojin mà là đá thanh tẩy. Haruno tuyệt vọng đặt tay lên đá để thanh tẩy sự thất bại này, ai ngờ đâu thanh tẩy không thấy mà cô đã phỏng mịa cái tay. Haruno thất vọng về than thở với bà gợi ý hình như có viên đá đằng sau nhà mình đó. Vì quá gần gũi nên Haruno chưa bao giờ chú ý đến nó, nhìn cũng khá tròn nhưng cô không tin thứ này sẽ làm nên trò trống, mà thôi kệ cứ quét đại đi dù sao cũng chẳng có mất mát gì. Kết quả là Haruno trúng số đặc biệt khi viên đá tròn đến 99%, bà chị đã ẵm luôn giải nhì của cuộc thi và được ban tổ chức tặng cho một món quà lớn. Mấy đứa háo hức về thứ bên trong mong chờ đó là một núi đồ ăn vặt, ai ngờ họ lại tặng cho một viên đá Dosojin khác nhìn mà chán miệng luôn. Hôm nay tự nhiên Haruno thấy thèm cà ri cực độ, nhớ lại hồi nhỏ mỗi sáng thứ bảy bố đều làm cho một đĩa cà ri, Haruno tự hứa với lòng sẽ ăn thỏa thích sau khi hoàn thành bản thảo. Thỉnh thoảng thèm cà ri cũng là chuyện bình thường, khi mùi vị cay nồng bay thoảng vào khứu giác, Komada hoàn toàn đầu hàng không thể cưỡng lại trước món cà ri. Haruno bắt đầu miêu tả phương pháp ăn cà ri đúng cách làm ba đứa thèm nhỏ dãi, đến khi tới nhà hàng thì lại thấy họ thông báo đóng cửa tạm thời. Haruno bị rơi xuống đáy sâu tuyệt vọng, phải mất 10 phút sau cô mới nhớ có một nhà hàng Ấn Độ khác chuyên món cà ri. Xui xẻo làm sao khi quán thứ hai cũng đóng cửa vì nghỉ lễ, điều đó khiến Haruno lên cơn co giật vì căn bệnh thiếu hơi cà ri giai đoạn đầu. Đúng lúc này bà sếp ở tòa soạn gọi đến hỏi, tiến độ hình ảnh quảng bá cần nộp cuối hôm nay đã làm tới đâu rồi. Haruno thắc mắc nhớ mình đã nộp đầy đủ, nhưng bà kia xác nhận mình vẫn chưa nhận được gì từ bài đăng trên web. Thì ra là do Haruno quên chạy deadline, đúng là cả ngày nay cô ấy chẳng nghỉ ngơi được chút nào. Kiriyama khuyên bà chị hãy về nhà hoàn thành cho đúng hẹn, nhưng chị heo không thể tập trung khi chưa thỏa mãn được con quỷ cà ri. Nhỏ em mời Haruno ăn thử snack hương vị cà ri, Haruno cố hít lấy hít để rồi tiến vào luôn cơn ngáo. Thấy không thể bỏ mặc nhỏ bạn của mình như thế, Komari mở chiến dịch truy tìm quán cà ri. Nếu mấy nhà hàng mà mình yêu thích đã đóng cửa, thì chúng ta sẽ tìm ra cái khác cho đến khi ăn được mới chịu về. Trên web có đăng tin ở suối nước nóng Hot Tarakashi nổi tiếng với món cà ri gà mọng nước, tuy từ đây đến đó hơi xa nhưng tầm này vã lắm rồi nên chẳng ngại. Như thường lệ ở đây rất đông người và nhộn nhịp, nhìn người ta ăn đĩa cà ri với đầy ắp topping toàn thịt với thịt khiến mắt Haruno sáng như trăng rằm. Nếu bây giờ đi tắm trước khi ăn, Haruno tự tin mình sẽ có động lực để hoàn thành deadline, ngồi cảm thán cảnh núi Phú Sĩ đẹp quá, đến lúc quay lại thì người ta đã bán hết luôn rồi. Vì thế Haruno đã tiến vào trạng thái điên cuồng, sự sảng khoái khi tắm suối nước nóng đã hoàn toàn biến mất, cô sẵn sàng bỏ thêm 2 giờ và đi ngược đường 74 cây số để ăn được món cà ri. Suốt đoạn đường này toàn gặp ổ voi ổ chó, đến nửa đường còn phải đi đường đất khiến hai đứa kia muốn buồn nôn. Đã thế khi tới nơi người ta còn thông báo hôm nay chỉ phục vụ món về lễ hội, món cà ri quá tốn thời gian nên chẳng ai chịu làm. Không biết Haruno đã ăn ở ra sao mà phải chịu hoàn cảnh như thế, cô điên cuồng phóng xe đi rồi hét lớn cái đệt mợ cuộc đời. Đến cuối ngày, niềm an ủi nhỏ nhoi với Haruno là bát cà ri 400 yên ở cửa hàng tiện lợi, nó đã cứu mạng cô ấy nhưng cuối cùng bà vẫn bị trễ deadline.